great virtues out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận thịnh, vì thứ pháp hội cấp nhất thiết chúng sanh. Tình chuyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư ly khổ đạt lạc, tất chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sa Đan Thô Su Che Đô Ye Ơ La Hờ Đi San Miao San Pu Tô Xie. Nam mô Tạc Đạc Tha Tô Ya Đa Ya A La Hờ Đê Tam Miệu Tam Bộ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin jian wen de shou zhi yan jie Ru Lai Chân Sư Yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good knowing advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, Địa Tạng Bồ Tát, Sư Phụ Sang Trần,各位比丘尼，各位上智士，阿弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Địa Tạng Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Tiên Hóa, kính thưa quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Okay, we are on the Earth Store Sutra slide 1437, ở tấm 1437 của Kinh Địa Tạng. 我们现在在那个地藏经上面第1437页。And today is, I think, and Danny wants me to tell you the date as well. April the 9th of the year 2011. 4月9号2011年。Okay, Sutra says that we should be mindful of impermanence. The cultivator should take advantage of his false body and know that the 10,000 things return to emptiness. 我们经上说，我们要念无常，要证止这个假的身体来修行，知道是万听一定归于空。You approve? I still have quite a ways yet. You're not out of the woods yet. Okay. Kinh nói rằng chúng ta phải niệm vô thường. Những người tu hành phải lợi dụng có cái thân này mà tu đi, đừng có bỏ uổng cái cơ hội. Và nhớ rằng vạn Phật, vạn sự, vạn pháp nó trở về không lại, trở về không. Okay. What does it mean? 是什么意思呢？ Có nghĩa là sao? It means that
nothing lasts forever. 意思就是说，没有永久的东西。 Không có gì mà nó vĩnh cửu hết, không có gì nó lâu dài hết. In particular, this false body of ours is invaluable. Được cái thân người này là cực kỳ hiếm, cực kỳ quý hóa. Quý vị đừng có bỏ uổng cái cơ hội đó. Do not miss this opportunity that you have a human body to cultivate. 尤其是我们有这个身体呢，是很难得的，所以不要错失这个修行的机会。It is very difficult to obtain a human body. Rất khó mà được cái thân người này. 得到人生是非常困难的。 Why is that? Because this is the most favorable circumstances you can ever get in terms of cultivation. This is favorable. 这是修行对修行最好的这个机会。 Có cái thân người này, tại sao được cái thân người này? Tại vì nó rất là quý, thân người rất quý, tại vì cái cơ hội mà cái thân này là để thiệt sự để quý vị tu hành. Không có gì quý hóa bằng cái tu hành. Let me tell you, nothing else more meaningful in life than cultivation. 我跟你们说，没有什么比修行更有意义的事情。 Because everything else you pursue is basically false. 因为你所追求所有其他的东西都是假的。 Tại vì tất cả những cái gì mà chúng ta đeo đuổi nó đều là giả hết. Because they disappear, they don't last forever. 因为它们都不是永久的，会消失的。 Tại vì tất cả nó trở về, nó sẽ tiêu tan, nó sẽ trở về không. Any questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? 有没有什么问题？ No questions? Yeah. What is this emptiness? Is there the 10,000 things return to? What is it? 所以这个万物归空的这个空是什么呢？他问说。 Cái không này á, có nghĩa là nó không còn tồn tại nữa. Meaning that it ceases to exist. 表示它们停止存在。 That's what emptiness is. Cái không là không có gì ở đó nữa. Nó không có nữa. It's no longer there. It's nothing there. Okay? 空是什么都没有的。 所以就代表说，那就是所谓的空，就是什么都没有的。 That's what I just said. Why you repeat me? Okay, so you see, cái không là thà nó không có nghĩa là nó không có gì hết á. It's nothing there. Literally, không thiệt sự nó không có gì hết á. 老师，意思是什么都不可得，我什么都不要。意思就是你所要的是无真的，是真是假的。Có nghĩa là sao? Có nghĩa là những cái gì mà chúng ta truy cầu đó nó đều là giả hết. Không có gì là thật hết đó. Think about it. What is so important to you is really not that big of a deal. Think about it. Because eventually it disappears. It's no longer there. It's not forever. Tại tất cả gì mình muốn á,
nó không có tồn tại bao lâu hết. 所以你们想想看，对你们很重要的东西，其实最后都是会消失的。You see, Roberta, your ex-husband, your late husband. I don't mean ex, your late husband. He spent his entire life doing what? Working, right? Until the age of 80, then he got sick, then he died. Tell me what is he accomplished his entire life? 法师问 Roberta 说：“你 You tell me. You know him. Most of your life, 60 years, right? What is that he did for his entire life that's of significance at all? Tell me. Raised a family. Raised a family. What? He raised a family. To raise a family. Tôi hỏi cái bà học trò của tôi là có ông chồng 80 mấy tuổi, lấy nhau ở với nhau là hơn 60 năm rồi. 80 mấy tuổi ông chồng em qua đời. Thì tôi hỏi bà là cuộc đời ông á, 80 năm ông làm cái gì mà có xứng đáng? Thì bà nói là bà nói là nuôi mấy đứa con nữa. Okay? So he thought that's his proudest accomplishment, right? Ông này hỏi sao là ông nói là nuôi mấy đứa con trưởng thành là cái ông hãnh diện nhất. And after they became majors, after they became adults, then what happened? He has nothing else to do, right? He played. Nuôi con khi nó trưởng thành rồi bắt đầu vui chơi. Okay? And he didn't think there was anything after this world. I could never convince him of anything else. Rồi ông nghĩ rằng là nên he thought, rồi ông nghĩ rằng là sau cuộc đời này không có gì mà phải lo nữa, không có gì mà gọi là quan trọng sau cuộc đời này nữa, tức là cuộc đời trở về không. So basically he returned to emptiness. 法师问 Roberta 说：“你已逝的先生他工作了一辈子，到80岁以后生病，后来去世了。那他做了些什么？”他回答说就是养家。那在小孩子长大以后，他就想了，他不觉得说这一辈子之后还有什么这样子。What do you think? Is that worth it? Quý vị nghĩ như vậy? It's a very typical story, by the way. You know, typical story. You come to this world, you get married, you raise a family, and that's one of your proudest accomplishments, isn't it? One of your proudest. Okay? For most of us. Yes? Yeah, my dad is like that. Your dad's like that? He spent 20 years playing golf in retirement. Mm-hmm. You know, there's nothing else to do. Nothing else meaningful to do. Watching your children grow up is something really, really wonderful, isn't it? Yes. Well, sort of, for some of you. Nhìn đứa con nó trưởng thành là một cái kinh nghiệm rất là hay, thích thú phải không bác? Nhiều khi nó cũng cay, nó cũng có đắng, nhiều khi nó ngọt lắm. Okay. But it is when you look back, when you get older, you're looking back, you realize one of your major accomplishments is to raise your children. This is what people say. This is what most people say. Okay? Because, why is that? Because it's an act of giving without asking for anything back in return. Because his children can't care less. Okay? You give them love, they take it. And they abuse it. That's all they do. It's not until they themselves become parents, then they know what it's like. Okay? But regardless, the act of parenting is an act of giving. It's a wonderful act of giving. It makes you feel good yourself. 所以说，大部分的人，你问他们都觉得说，他们这一生做的最值得的事情就是养育他们的小孩子，因为
法师说为什么？因为他们这是一种给予的表现，布施的表现。Phần lớn người ta cái bà nói là nuôi mấy đứa con nó lớn rồi, thì bây giờ tôi mới nói là phần lớn người ta đều nghĩ như vậy. Phần lớn mọi người đều nghĩ rằng là nuôi dưỡng con cái là một cái chuyện có ý nghĩa nhất trong cuộc đời mỗi người. Phần lớn đều nghĩ như vậy hết. Ok, tại sao như vậy? Mặc dù trong cái nuôi dưỡng nó có cay, nó có đắng ở trong, nó có ngọt, có ngào ở trong đó, nó đầy đủ hết đấy. Nhưng điều cái mà mình thấy mà hãnh diện nhất là thấy con cái mình nó trưởng thành. Ok, và cái kinh nghiệm làm mình thấy sung sướng nhất là tại sao? Có ý nghĩa nhất tại sao? Tại vì cái đó là một cái hành động của quỹ bố thí, mình cho tụi nó thôi, mình không đòi gì được hết. Tại con cái mình như vậy, mình chỉ cho, nó chỉ lấy thôi, nó không cách nào nó trả mình lại cái gì hết. Ok, chứ tới khi tụi nó thành cha mẹ rồi nó mới hiểu cái sự hy sinh của nó. Còn nó mà không phải là cha mẹ, không cách nào nó hiểu được hết. It's not until they become parents themselves that's when they understand the sacrifices it takes to be parents. How wonderful an act of giving it is to parent others, to be parents. They have no clues until they themselves become parents. 他们小孩子都不知道说这个父母亲的辛苦，一直到他们变成父母以后。Ngay cá nhân tôi cũng vậy. Tôi có hiểu cái tình cha mẹ là cái gì đâu, tại vì bao giờ có con cái đâu. Ok, thành tôi không hiểu, tôi cứ nhìn cái cha mẹ cái tình thương gì cha mẹ con cái tôi không hiểu gì hết. Ok, sau này mới hiểu, sau này mới hiểu là tại sao như vậy. Because yes. I want to say one thing that when my husband died and we had a ceremony, my eldest son said he had a PhD in life. Your husband has a PhD in life? That's what his son said about his father. That shows you that that's all they thought. 他说，在他过世的先生的葬礼上面，他的大儿子说，他爸爸等于对他来说，他爸爸是有一个博士学位的，这就是对他来说，他爸爸对他的这个养育，就是他多么敬佩他爸爸。What about? Let me challenge you. What about those who are so ashamed of their children? Hỏi ngược lại cái vị, trường hợp con cái mà nó lớn lên nó hư hỏng sao? 那我问你们，那些人他非常的觉得对他的小孩子感到惭愧的人呢？ What happens? Yes. A man has some experience here. Well, they're worthy of PhD in life too. Yeah. What if you're ashamed of them? What if they turn out to be you sorry that you raised them? What happens then? 对这些人来说呢，代表什么呢？ Trường hợp ngược lại, trường hợp mà con cái cái vị nó hư hỏng, mình mắc cỡ, mình không dám nhận nó là con cái mình, chuyện gì xảy ra? What happens? Nothing? So I say you don't have any children. So what's the difference? Khác nhau chỗ nào? Is your life any less meaningful? Cuộc đời cái vị nó ít ý nghĩa hơn hay là nhiều ý nghĩa hơn? He says when I renounce my children, my life is more meaningful. This man is ruthless. Pháp sư就说，那这样子你是不是代表你的人生比较没有意义呢？
那他说，对，如果我能够舍去我的小孩的话，我人生会比较有意义。Ông này ông nói là ông Trạc nói là từ con cái, từ bỏ con cái là cuộc đời mình có ý nghĩa hơn. Tại vì có đứa thì mình có nhiều cái thử thách hơn này, thử thách nhưng mà mình đã cố gắng hết mình thì cái chuyện thứ không là cái chuyện chọn lựa của nó, chứ phải là chọn lựa của mình. Chứ trường hợp nó ra nó giết người, nó thành Osama bin Laden hoặc nó thành Hitler, thì sao bây giờ? Đời mình có ý nghĩa là không có ý nghĩa. Mình tạo ra một đứa Hitler, mình tạo đứa Osama bin Laden đó, con mình đó. Nhưng đều ông láng giềng đâu có nghĩ như vậy đâu. Ông nói ông này làm cha của bin Laden đó. Ông này đâu đẻ ra Hitler đó. Mình tự giải thích được, đều láng giềng đâu có hiểu đâu. Làm sao bây giờ? Lịch sử nhân loại đâu có hiểu đâu. He says, I misunderstood him. He says it's not his problem because how his children turns out, he tried his best. So the harder the race, therefore it's more challenging. You learn a lot more, but he stops at there. I said, you may decide to stop at there, but your neighbors may not decide to stop at there. Or man's history will not stop at there. Well, look at you, you raised Osama bin Laden, you raised a Hitler. So my question to you, is your life more meaningful or less meaningful? Cái tôi hỏi quý vị cái câu hỏi đó. Nếu như mà con cái mình nó sinh ra là nó thành Osama bin Laden hoặc là ông Hitler đó, rằng giết biết bao nhiêu người đó, thì ông có thể nói là mình cũng phải lỗi ông, như tôi nói, lịch sử nó phán xét mình đâu có chạy được. Thì câu hỏi quý vị là quý vị đời mình có ý nghĩa hơn hay là ít ý nghĩa hơn? Go ahead. 法师就说，你觉得你的责任尽了，小孩子不管最后长成什么样子，都是你做了你最好的，尽了最大的努力。但是别人并不认为，别人看你还是觉得你是一个失败的父母，觉得你养育了这个恶子，那你的生命是不是就比较没有意义呢？ What do you think? Quý vị nghĩ sao? Well, yeah. Well, it's more meaningful if you raise evil children, our children turn out to be evil. It's just that evil is technically, the meaning is rather more unfortunate. But it's plenty meaningful. But his point is well taken. It's beyond your control, isn't it? However your children turn out to, it's beyond your control. You only can do your best as parents. That's all you have. Okay? 他说，但是他的意思就是说，这不是你可以控制的，你只能尽你最大的努力。 Vì ông Trang nói đúng, mình chỉ hết sức của mình thôi. Còn cái chuyện cái tương lai nó xảy ra, con cái nó chọn làm gì đó là cái chuyện của nó. Mình hoàn toàn mình không có sự lựa chọn được, không có được cái tự chủ đó. Okay? So the point is you cannot put meaning of your life based on the results of your children. 所以重点就是你不可以用这个结果来衡量它有没有意义。 Thành ra mình nói lui nói tới là mình không thể nào mình tìm cái ý nghĩa trong cuộc đời mình với cái sự thành công và thất bại của con cái mình chỉ lo cái phần mình được thôi, mình lo làm cái bổn phận mình là xong tới là hết sức của mình rồi, còn thành công là chuyện khác, right? Yes. That's a very good point. At the same time, but just about everybody whose children turn out well, they do take that. Yeah. You see, they're proud of it, aren't they? And if they raise a Hitler, say, no, that's not my children. I renounced them already.
That's what everyone does. He's a killer. He's a bank robber. He's rotting in the prison. No, it's not my children. I renounce them. I don't know them. Yeah. Isn't that right? That's what everyone does. You do take pride in the accomplishment of your children or your failure of your children, regardless. That's the kind of nonsense we have. You can rationalize all you want. We still are very attached to the results. You cannot tell me you spent 20 years, 18 years raising a kid and say, I don't care. You walk out, I send you to college, I'm done. That's it. It doesn't work like that, does it? Okay? We're very attached to our children, to our family, no matter what you say. Why? I'm asking you why. Okay, so we established today that for most of us who plan to have children, we tend to be very attached to them, to their accomplishments, to how they turn out. No matter what, no matter how you want to rationalize it, we're very attached to it. Okay? I'm asking you, why so? Why does it have to be that way? Does it make sense to you or not? 所以说，他说，就虽然我们不应该用结果来衡量，但是所有的人都还是，当他的小孩子如果是教养得很好的时候，他还是非常的骄傲。所以不管我们怎么想，我们还是非常执着于这个结果。那法师的问题就是为什么呢？ Thì mình mới nói là mình có nó thành công, mình nói gì nói thôi, chứ còn lúc mà con cái mình thành công mình thánh gì, con cái mà nó hư thì mình từ tụi nó. Ok, mình sợ liên lụy, mình từ tụi nó, mình không nhận tụi nó làm con. Nhưng đệ tử mà nó dở quá là đuổi nó, thầy đệ tử nó không phải đệ tử của tôi, nó đệ tử của ông thầy kia kìa. Nó tới y chỉ với tôi thôi, nhưng không phải đệ tử của tôi. Mình tự nhiên mình có cái hạnh gì với sự thành công với thất bại của con cái hoặc của trò của mình. Tôi hỏi tại sao như vậy? Why is that? Why is that? Because you spend so much time doing it. It better make sense to you. Better be important to you, isn't it? It's a big investment. It's a big investment. You have no choice. You have no choice. 因为你花了很多時間下去，跟心血下去，對你來說，它當然是要有它的道理存在，當然是要有意義存在。Tại sao như vậy? Tại vì chúng ta đã bỏ quá nhiều thì giờ, bỏ quá nhiều tâm huyết rồi, không thể nào mà từ nó được hết, không thể nào mà phủ nhận cái đó được. Nó phải có ý nghĩa mình mới làm được. Thành nếu không có ý nghĩa, mình phải tìm ý nghĩa trong đó. Mình nói là nó có ý nghĩa. So even though it's nonsense, you still make sense out of it because you have no choice. Otherwise, you're stupid, aren't you? You cannot tell yourself you're stupid. Only your teacher can tell you you're stupid. 所以就算感覺上是沒有道理，但是你還是要自己讓自己覺得它是很有意義的。 Vì thế dễ sợ, tại mình bỏ biết bao nhiêu tâm huyết của mình, bỏ biết bao nhiêu thì giờ của mình. Thành ra khi mình làm rồi mình nói cái này nó có ý nghĩa, không thôi, không có ý nghĩa mình phí cuộc đời của mình. Ok, là không có được, không thể nào có được như vậy. Thành mình tự thuyết phục mình là nó có ý nghĩa. Nó dễ sợ như vậy đó. Tại sao vậy? Tại mình không bao giờ có thể tự nói mình dốt được hết. Mình làm chuyện ngu xuẩn. Okay? So my point to you is that for most normal people who get married and have children, okay, they're stuck. There's nothing else they can do. They have no choice. Okay? They explain, they rationalize their lives by the success of their children. That's all they've got.
of significance, of real meaning. Quý vị để ý không? Tại vì những người thường khi mà ta lập gia đình, ta có con rồi, có đẻ con ra phải nuôi nó là tại vì mình không có cái đường lối nào khác, cách nào khác hết, mình phải làm. Mình làm, bỏ thời giờ làm rồi, tự động mình phải tìm cái ý nghĩa trong cuộc đó, chứ không phải thiệt sự nó có ý nghĩa. Anyone disagrees with me? Có ai không đồng ý với tôi không? You know my bias. I don't think much of children, by the way. Now you know the truth. Children is not a good idea. If you ask me, it's not a good idea. Là cái gì mới thấy là cái dụng ý của tôi nói con cái là không chịu, không tốt. Không có lợi, nó đưa vào thế kẹt. Okay. But that's only from a man's perspective. The women is slightly different. Hold your horses. Give me a chance. Tôi nói đó là về phương diện người đàn ông thôi, còn người đàn bà thì nó khác một tí. Có một người bật cười ngay lập tức, bật cười ngay lập tức. Nó phải kiên nhẫn tí để thầy nói cho hết ý đã. And I may be wrong here, but please correct me, ladies. Okay, hold your horses. Okay. Don't women have this urge to procreate? Hmm? 法师说，但是那只是男人的看法，但是女人 You're not helping text. This is a delicate issue. 因为女人并不是 Very delicate. 有这种想要。I'm going out on a limb here, so please do not get in my way. Don't cause me any problems. Tôi thắc mắc là cái này tôi có thể sai. Tôi hỏi cái phụ nữ đó, không phải bên đàn bà có một cái nhu cầu là muốn đẻ con không? Có không? Isn't that right? Yes. So the question, she says, since we have no choice, you have to try our best. For example, if you have an incorrigible disciple, what do you do? Tôi là dễ. I'm ruthless. Tôi là tàn nhẫn dễ sợ lắm. Tôi không có do dự hết. I would not hesitate. I chop his head off. 所以，他说，你既然有了小孩，你就没有选择啊。所以他问法师说，如果你的土地不好的话，你是不是？那你怎么办？ But that's not. I'm different. I'm different from you. Okay. So anyway, let's go back. 不一样的状况。Để tôi là khác quý vị một tí. Tôi tàn nhẫn hơn quý vị một tí. I'm more cruel than you are. Going back to the point though, I'm wondering, is that right? That women have this need to procreate, this need to bring children to the world. Am I correct or not? Isn't that true? You have this instinct in you to bring children, to make children. Yes or no? No? One no. Who says no? Raise your hands. Two. Who says yes? Thì có cái nhu cầu muốn đẻ con đó, cái đó là cái đúng hay là sai? Yes. Sai? 法师问说 I'm just curious. I'm not trying to make a point here. I'm just curious. That's all.
问说女人不是比较会很希望就是生小孩吗？所以法师问说觉得是的举手几几。Anyone disagrees when anyone says there's no need, you don't have any compelling urge to make children? 2, raise your hand. No children, no urge to make children. 不想要生小孩的。1, 2, 3, 4. That's it? 4 people? What about the rest of you? You neutral? It's your husband's fault? Your boyfriend's fault? 说4个人生下来的嘞。Okay, my point to you is this. My point is that sometimes we go through life doing things because it happened, not because we plan to. Okay? If you don't have children or you have children, it's because, like Go Yin says earlier, she says, oh, so I have children, I have to give my best. If you have no children, then it's okay as well. Okay? But it seems like we go through life only responding to what happens to us. And then we make sense out of it regardless of what happens. Tôi nói quý vị nghe. Tôi hỏi cho biết vậy thôi. Chứ thiệt ra quý vị nghĩ coi. Người muốn đẻ con, người không muốn đẻ con đâu có khác gì đâu. Mình qua cuộc đời mình chỉ phản ứng lại những cái gì mình cần làm thôi. Mình cần làm mình làm thôi. Chứ người mà lập gia đình thì muốn đẻ con thì đẻ con. Người đẻ con không được thì không đẻ con. Người ta vẫn sống như thường, ta vẫn tìm cái ý nghĩa trong cuộc đời họ như thường. Ok? Cuộc đời của người mình là vậy. Mình tự tìm cái ý nghĩa, mình tự tạo cái ý nghĩa trong cuộc đời của mình. 所以法师说，对我们来说，我们基本上就是对所发生的事情，就是反应，不管我们人生中发生什么事情，我们就去做它，然后我们就找它的意义在哪里。Okay, questions or comments? Ai đồng ý không? It all is arbitrary, isn't it? 它都是很没有规则的，对不对？对 arbitrary. What's arbitrary? Okay? One person may look at it as good, the other person may look at it as bad. 有的人觉得是好，有的人可能觉得不好，同样的事情。Nó không có nhất định. Mình quyết định nó tốt thì nó tốt, mình quyết định nó xấu nó xấu. Okay? Cuộc đời mình như vậy đó. Okay? It's nonsense. I'm telling you, your life is nonsense. Human life is nonsense. You decide it makes sense, then it makes sense. You decide it doesn't make sense, you kill yourself. 所以重点就是说，That's all you do. 人生是没有意义的，是你自己 Because it doesn't matter anyway. Okay? You raise your children, if they're good, you're happy, and then how long is their happiness? Not very long. They come back and say, Dad, I need money to buy a house now. Or Mom, I need you go to pick a engagement ring for me. Make sure it's 2 carats, okay? She's very picky. That's $5,000. Just like that. They manage to find a way to make you spend more money on them. Out of love. 所以说是你自己决定它的意义在哪里。那就好像养小孩一样，你觉得是有乐趣，但是它是可以多长久呢？ Thành cuộc đời con người mình á, nó cái giá trị nó không có nhất định. Mình thích thì mình nghĩ nó có lý, mình không thích thì mình chán chường, mình không muốn, mình thấy nghĩ nó không có ý nghĩa gì hết. Thành ra cuộc sống con người mình như vậy, nó rất tạm bợ. Okay? Questions or comments?
And that is emptiness right there. Your life is empty. Because it doesn't matter. 而那就是所谓的空，因为它都不重要。 Cái đó là một khía cạnh khác của cái không đó. Thiệt ra không có ý nghĩa gì hết. Cái ý nghĩa nó chỉ tạm bợ thôi. The meaning you attach to it is only temporary. It changes. 所以你所执着的意义呢，也只是暂时的，它只是会改变的。So what can we do? 那我们应该怎么办？ Làm gì bây giờ? Of course, live the home life. Remember, this is Saturday, so concept a little bit more advanced. 当然就是出家了。 Okay, any questions here? Okay, so the emptiness means that it doesn't last, it doesn't matter. Thì cái không là gì? Là nó không có lâu dài và nó không có quan trọng nữa. Okay? 所以讲回到空， It really does not matter at all because in time it goes away. It does not last. And somehow we manage to find meaning in what we do in our lifetime because we have no choice. Otherwise, our life is meaningless. Thành tôi nhắc lại quý vị, cái không nghĩa là sao? Cái không có nghĩa là nó không có trường cửu và nó cũng không có quan trọng nữa. Tại sao như vậy? Cuộc đời mình nó như vậy đó. Mình tự đặt cái quan trọng cho cái giá trị của cuộc đời của mình. Tại sao? Tại mình nếu không có giá trị thì cuộc đời mình nó hoàn toàn nó vô ý nghĩa, nó vô duyên lãng xẹt, đâu có được. Okay? Any questions here? 所以说，它都是我们现在执着的意义，到最后它也都是会消失的。但是我们就是要找它的意义存在，因为不然的话，我们就会觉得没有意义。Okay, since I'm so persuasive and no one dares to contradict with me, since you realize your life is meaningless, what are you going to do about it? So, 法师问说：好，那既然你们发现说你们的人生是没有意义的，那你们现在要怎么办呢？那他说就是多享乐。Thành này cái gì mới nói với nhau đồng ý rằng là thầy mới nói xong là cuộc đời mình nó quay về không, nó chả có ý nghĩa gì hết. Thì quý vị làm gì bây giờ? Có người trả lời ngay lập tức là mình hưởng thụ nhiều hơn một tí nữa. Tại vì hưởng thụ còn hơn là không. It makes sense. Might as well have fun, right? Because it doesn't matter anyway. That's right. At what price? 法师就说那代价呢？它的代价呢？ Mình muốn hưởng thụ thì với cái giá, trả cái giá nào bây giờ? You heard of consumption, right? You keep on assuming like we get into debts in this country here. At what price? Who's going to pay for it? Ai trả cái giá đó bây giờ? There's a price to pay for pleasure, for enjoyment. Is it worth it? Nếu mình muốn sung sướng và hưởng thụ thì tôi hỏi ngược lại lập tức là với cái giá nào? Quý vị sẵn sàng hưởng thụ muốn trả với cái giá nào bây giờ? 享乐是有代价的，你愿意牺牲多少代价呢？ If you enjoy yourself, who has to suffer? Nếu quý vị muốn hưởng thụ thì người nào phải khổ bây giờ? 当你享乐的时候，是谁要受苦呢？
Think about it. Let's say you want to go dancing. Chẳng hạn quý vị muốn đi nhảy đầm. Someone has to suffer. Muốn nhảy đầm phải có người phải khổ chứ. Who are those people? The singer, the guitarist, the drummer, the people who have to work to provide you pleasure. They have to suffer. And you have to suffer, so you have to work to have the money to... Yeah. Because you don't understand, it's really suffering. What's so great about performing in a nightclub when you're inhaling all the germs and all the things that kill you? There's a price to pay for you to earn money. Okay? It kills you. You sacrifice your body, you ruin your body making money. And then you go, you outplay, and to make your body hurt even more. And you go back and make more money. Go see a doctor. A vicious cycle. You do nonsense after nonsense after nonsense. Agree or not? Not really. I drink to that. Okay? The point here is that you need to be smart about it. You need to consider cultivating a little bit, just in case. 所以，重点是告诉你们说，你们需要修行，来以防万一。Cái vị nghĩ chứ coi, mình sung sướng thì phải có người khổ. Mình muốn hưởng thụ, mình muốn đi nhảy đầm thì phải có người phải đánh nhạc, phải thổi kèn, phải ca hát cho mình, rót rượu cho mình uống. Okay? Mình sướng thì có người khổ. Người nói mấy người đó làm tiền, thì mình cũng vậy, mình đã làm tiền rồi, mình có tiền mình mới sướng được chứ. Okay? Mình làm việc thì mình hại cái cơ thể mình để kiếm ra tiền xong rồi mình lấy cái tiền đó mình đi hưởng thụ để cái cơ thể mình nó chết, nó bị hại thêm một tí nữa. Okay? Cái vòng nó luẩn quẩn dễ sợ, nó vô lý dễ sợ. Tôi nhắc cái vị nói để làm gì, nói cái vị biết đó. Phải suy nghĩ một tí, phải bỏ một tí thì giờ tu hành, đầu tư một tí. Why cultivate? Because you invest in your future instead of keeping consuming. Mình tu để làm gì? Để mình đầu tư vào tương lai của mình, không phải mình chỉ toàn là xài không. 为什么要修行呢？就是你在为未来打算，而不是一直在消耗你的福。Roberta, you agree or not? I agree. And this is what happened in your husband's case, your late husband's case. He consumed, didn't invest. 法师就跟 Roberta 说，这就是他已逝先生的这个状况，就是他一直在消耗，并没有投资。Okay? In the future lives, I mean. Of course, he invested in to make sure you provided for you and the family and so on. But that's only this life. What about the future? 重点是在不光是这一世，还有下一世。Tôi nói cái gì nghe, phải để chú ý một cái. Đừng có nhìn thiển cận quá. Đương nhiên chúng ta có gia đình, có nhà cửa thì phải lo cho con cái với vợ chồng mình. Nhưng điều cái đó là mới cuộc đời này thôi. Phải lo cuộc đời sau nữa. Cuộc đời sau nữa mình phải cần tu mới đầu tư vào cuộc đời sau này. Make sense or not? Đồng ý là không? 觉得有没有道理？ If you really believe there's no future lives, no need to cultivate. Thực sự quý vị mà không tin trong có cuộc đời sau nữa thì không cần tu. Nếu như quý vị tin có cuộc đời sau nữa thì phải cần tu. 如果你真的觉得是没有下一世的话，那就不需要修行。
Yes, Amy. So which camp do you belong? You no lives or future lives? Future lives. Oh, so you want to leave the home life too. Okay. Any questions here? Because you have more chances to invest as a human in cultivation than any other realms. 因为你们在做人的时候，你们修行的机会是比在其他界的大非常多。Tại vì với cái thân người này á, cái cơ hội quý vị tu á, để mà đầu tư cho cuộc đời sau này á, nó rất là nhiều nhất. Thành đời này mà mình có cái thân này không tu là uổng lắm. Therefore, I conclude by reminding you, you have this human body here. You have to invest in cultivation. Otherwise, you would have wasted your time, your opportunity. Tại vì nếu có cái thân này mà không chịu tu là bỏ lãng phí cuộc đời của mình. I'm serious about it. 所以我要提醒你们说，你们还在做人的时候，还有这个人生的时候，你们要修行。So who would consider investing in cultivation? Raise your hand. Let me see. Ai nghĩ là mình muốn đầu tư vào tu hành không? 所以愿意修行的，请举手。Right? Except for Ru Run, of course, she wants to enjoy herself. Okay? Then you have not wasted your time coming here today. That's the main point today. Okay? And if I can take a step further by recommending to you that if you want to cultivate it all, I would highly recommend a Pure Land Dharma door. Because nothing else is better for you, for those of you who are amateurs, who are not left from people like me. 而我要跟你们建议说，如果你们在家想要修行的话，净土法门是最好的法门可以修。Tại vì nếu quý vị ngày hôm nay quý vị mà đồng ý như vậy, nghĩ là mình nên tu một tí, thì như vậy quý vị không có lãng phí thì giờ tới đây ngày hôm nay đâu. Phải hiểu cái ý như vậy. Có cái thân này nên tu một tí đi. Và nếu quý vị đồng ý như vậy rồi, tôi đề nghị như vậy này, muốn tu một tí như vậy, cái pháp tu hành mà tốt nhất mà quý vị có thể tu được, tại quý vị là người tại gia, là tu pháp môn tịnh độ. The best Dharma door for you is the Pure Land Dharma door. Cái pháp môn tịnh độ, pháp môn tốt nhất cho quý vị có thể tu được. 是对你们来说最有机会的法门。Why? Tại sao như vậy? 为什么呢？ Because if somehow you manage to get reborn to the Western Bliss Pure Land, you have no more suffering. You only have pleasure. That's what you want. That's what's important to you. Thì bởi thế nếu như quý vị nghĩ là muốn tu hành một tí thì tôi đề nghị quý vị là phải tu pháp môn tịnh độ. Tại sao như vậy? Tại vì ngài A Di Đà Phật biết chúng ta chấp trước vào cái sướng, thành ngài tạo một cái cõi tịnh độ là chỉ sướng thôi, không có khổ nữa. 因为你如果能够去到西方极乐世界的话，那是对你来说是最好的。Because it's only pleasure. 因为只有乐，没有什么苦。没有苦。And that's the cleverness of Amitabha Buddha. He realizes it's our attachment. We're very attached to pleasure. We abhor suffering. That's why he created Western Bliss Pure Land. 这就是阿弥陀佛的这个聪明的地方，因为他知道我们都非常执着于乐，不愿意受苦，所以就创造了净土。 Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yeah. Tu tịnh độ
So how do I cultivate Pure Land? 他说：“那我应该要怎么样修行它呢？” What do you think? Quý vị nghĩ sao? 你们觉得呢？ Tịnh độ là sao? What is Pure Land? Theo như tịnh độ là mình phải phát ba cái là tính, nguyện, tu tam phước, rồi mình nhất tâm niệm Phật, thì có thể nhờ nguyện lực của Đức Phật A Di Đà để mình sanh bản sanh cực lạc. He says Pure Land is three requisites: faith, vows, and practice. So, and then we concentrate in reciting Buddha's name and rely on Buddha's power to obtain rebirth. 他说就是有3个重要的因素，信、愿、行，然后我们靠着念佛来往生西方极乐世界。 Đồng ý không sư bà? Đồng ý hả? Mới ăn trưa ngủ gật ngay lập tức. Làm việc quá như vậy chứ phải là bà ăn no đâu, làm việc lắm. Sao đồng ý không? Tịnh độ phải như vậy không? Tín nguyện hạnh với lại niệm Phật để mà dựa lực của A Di Đà Phật để mà quảng sanh, đúng không? She agrees. Tam phước nữa. And then you cultivate the 3 blessings. Okay. Who else? Ai có biết tịnh độ gì khác không? Anyone else? Có ai any ideas? You see, that's what we do. You know, the idea here is this lifespan is very short, relatively short. 60 more years, 100 years total, maximum. So you willing to invest some time, the remaining time you have here, in the future, and if you somehow manage to obtain rebirth to something else much better called Pure Land, and you learn more about it eventually, then you got it made. Then it's probably the most worthwhile, the most meaningful thing you can do with your life. Okay? That's the formula. Chuyện rất quan trọng. Cuộc đời chúng ta có khoảng chừng 100 năm thôi. Trong 100 năm này mình có cái cơ hội để mình trồng cái nhân để mà được vãng sanh. Mà nếu được vãng sanh á, thì cuộc đời nó có ý nghĩa dễ sợ lắm. Không có gì bằng hết á. Ok? Yes. 他是说我们有60年可以让我们修行吗？ You somehow obtain rebirth to Pure Land, that's it. Then your life is a success, as far as I'm concerned. 你在这边的生命呢是60年，如果你可以修行，然后最后往生西方极乐世界的话，那就没有问题了。 Quảng Ngân có câu hỏi. Yeah. Bởi con cái nó khó mình đuổi nó đi, nhưng mà nó khó dạy quá đuổi nó đi mệt lắm. Mình làm lơ đi, mình từ nó được, thầy từ học trò được, con cái từ không được, lỡ đẻ nó ra từ không được. Hả?
Okay, anyone else? Ai thắc mắc gì khác không? Anyone else? Any other comments about Pure Land? Ai thắc mắc về gì tịnh độ nữa không? Tu tam phương sao bác? Tùy cách nhìn, có nhiều cái lắm, có nhiều cách, có nói 5 phước, 8 phước, đủ loại hết. Điều quan trọng là mình trồng phước. Okay, trồng phước. What are the 3 blessings? 3 blessings are he mentioned in groups, 3 groups of blessings, like you filial to your parents, to your elders. You practice giving, you keep precepts, what was it? I forgot. Anyway, it depends on filiality, so it depends how you group it. But the point is that you practice virtues and you plan your blessings. 他说，重点就是你要修你的德行，然后你要种福。福啊。Okay, so, but let me ask you this. Since he knows already, how come he's still here? 他是说，那我问你，你既然已经知道，你为什么还在这里？ Tôi hỏi quý vị cái này, nếu quý vị đã biết như vậy, tại sao vẫn còn ở đây? What are you doing here? Something is missing, isn't it? In his approach. 意思就代表说你还缺了一些什么，对不对？ Tôi hỏi nếu mà biết rồi tại sao vẫn còn ở đây vậy? Biết chắc là tịnh độ, là biết tu tịnh độ, tại sao vẫn còn ở đây? Hả? Làm một con trật. Yes. 老师，那如果说，阿弥陀佛他说九品显领登彼岸，九品的时候上品、上中品、上下品。那如果说修三佛、修五佛的时候是在哪一个等级哪一品啊？ Depends. There's nothing fixed. You go into the Contemplation Sutra. It describes very precisely what those different grades. What you need to do to get to those grades. Okay? 法师说是不一定的，但是法师说，如果你去那个在念那个观经里面会讲说什么样的品质，你去 We explain 做什么 that. 会修到什 We 么。 explain that in the future, but that's beyond the scope here. It should not be that complicated. 不应该太复杂的，其实不应该太复杂。 Okay? My point to you is this. The Pure Land you're describing is a Pure Land for the average people. Cái pháp tịnh độ mới nói đó là cái pháp tịnh độ của người thông thường. 我的重点是说，我们在讲的，你们在讲的西方极乐世界是 Okay? 一般人的。
Now someone asked me the question. I've been waiting for someone to ask me this question. And the question she has, what is the Dharma for the superior people? 他问说，那这个 You see, she doesn't only ask stupid questions. Sometimes she asks good questions. 不是属于一般人的法门是什么呢？ Would you like to hear what the Dharma door, what do superior people do? 想要知道吗？ Tụi mình muốn biết cái pháp người thường căn là sao không? Hả? Would you like to? Muốn không? Hả? You need to be very bright. Hả? Cần phải thông minh lắm không? You need to be very bright. It does not hurt. Let me see. Okay, maybe another day. Huh? The two types of superior people. Hai cái loại người thường căn. Hai người nào? 有两种比较优越的人。上品的人。上品的人。thường căn là ai? 善根的人。Sorry. 善根。根。种善根的人。善根的人。thường căn là ai? 上根人。上根人。上根。上根的人。là ai? 上下的上。对，上下的上。Number one, obviously, are the one who are able to recite the Buddha's name and become enlightened. 第一种就是可以念佛咒觉悟的。Yeah. Cái người thường căn đầu tiên, họ thường căn đầu tiên là người mà có sức, có thể tự lực được. It's called self-help. You recite the Buddha's name and then you accomplish the Dharma door. You obtain the one mind unconfused. Don't have to be enlightened. By the way, I correct myself. You don't need to be enlightened if you recite the Buddha's name until you reach a one mind unconfused state. 疑心不乱. Then it's called self-help. 就是说，你可以念佛念到一心不乱，你就可以自助。Okay, is it clear? Cả hai là người thôi. Người ta có cái thường căn, có nghĩa là ta đọc niệm Phật cho tới cái trình độ người ta đắc được cái nhất tâm bất loạn luôn, thì cái người đó là thường căn. Agree? That's it. That means that at the end of this life you go rebirth. No two ways about it. Okay? 这表示说你这一生之后你就一定会往生。All right. What's the second kind? Người thứ nhì sao? Can't do that. 第二种呢？ Okay. Ngọ thứ nhì niệm nhất tâm bất loạn không được. And then what? It's crapshoot. Tough luck. Niệm không nhất tâm bất loạn, ráng mà chịu. Muốn tín thì quên nguyện, muốn làm nguyện thì quên tín, mà nhớ nguyện với tín thì quên hành, niệm Phật thì quên hết tất cả. Lo quả ngân đó, ráng mà chịu. Thì là lỗi bà chứ lỗi ai nữa bây giờ? Bà nói mà, nhớ được một tí cũng quên, ngày mai quên ngay lập tức. So what do you do? Why is it called second? The second group still the superior root people. Why? Huh? That's right. That's all there is to it. Yeah, you must have the blessings. 就是你很有福报。Tha lực á, là phước.
Mà nếu nói tam phước không, tu tam phước không, tu hoài mình không biết là cái phước nào. Tại vì rõ ràng bác nói tam phước, bác biết phước nào ra, thử phước nào đâu. Bởi vẫn còn ở đây. Tại chưa biết tu phước. So the man says, you cultivated 3 types of blessings. It's too general. He doesn't know which blessings to cultivate. That's why he's still here. Nhờ lực người khác. Phật nói đâu phải tha lực của Phật đâu. Là chết rồi. Bởi vì không hiểu cái trình độ vì vậy đó. Mình phải tự tính, mình tự suy nghĩ lại mình có đủ tự lực hay là không. Không đủ tự lực lo kiếm tha lực thì đừng có dạy. Đúng không? Thì cái đó là chuyện hên xui may rủi. Con nào không có chắc chắn được. Đều cái lúc mà Phật nói tha lực với tự lực có nghĩa là cái tha là cái lực của người khác, không phải lực của mình. Thành mình phải rõ ràng trong tâm mình đó. Nếu mình tin cái pháp môn tịnh độ, mình biết rằng mình có đủ tự lực hay là không. Không đủ tự lực, lo kiếm tha lực đi. Cái đó là hên xui may rủi của mình. Phải không bác Hương? Phật đâu có cam đoan đó. Phật nói bây giờ ta có cái gọi là có cái tha lực đàng hoàng. Ok. Nó có những cái bí mật khác nữa mà tôi không nói hết cho quý vị được. Ok. Thì tôi nói nhắc quý vị rằng cái tha lực là không phải lực của mình, lo đi kiếm đi. Phải kiếm người khác. Không thể nào tự mình được. Đúng không? Đâu phải của mình đâu. Phải đi kiếm chứ. Thành yes. So let me translate into English for them. Okay. There's 2 parts, self-help or others' help. The self-help you're able to do it yourself. You're capable of attaining that samadhi. If you can't, then you have to rely on someone else's. Okay? It's that simple. 所以有2个部分，一个是自助，一个是他助。所以说，如果你可以自助的话，那一种人是可以自助，另外一种人就是需要他助。Ok. Rồi, có thắc mắc là sao? Họ chọn tha lực trật. Họ chọn trật người để mà tới cầu cứu. Mấy thầy mấy cô hiểu sao mà Phật tử mà hiểu được. Cái tha lực nó dễ sợ lắm. Tha lực là cái bí mật của trong cái tịnh độ. Tha lực có nghĩa là phải kiếm người có sức. Còn kiếm người trật ráng mà chịu. Ông Phật đâu có bịp chúng ta đâu. Tại cái gì không hiểu thôi đấy nhá. Phật nói rõ ràng, tha lực con ơi, con phải kiếm tha lực. Mình ngồi mới tha lực dễ quá, thôi mình nhờ chùa làm. Đi lúc mà bệnh kiếm bác sĩ thì kiếm bác sĩ cẩn thận dễ sợ lắm. Nói cái ông này có bằng gì? Ông đã chữa bao nhiêu người rồi? Ok, điều tra rất là kỹ càng. Rồi lúc mà chết á, là lúc mà cần tha lực một cái thì ghé ngang cái chùa đầu tiên mà thấy cái bảng là vào thôi thầy làm cái pháp bằng tranh cho con. Rồi xong hy vọng là mình vãng sanh được. Cái suy nghĩ cho coi. Chắc cười lắm. Sống chết á, sống á, thì cẩn thận dễ sợ, chết tầm bậy, chết tôi còi quạng để tưởng được. Cái chết là lúc mà quan trọng.
cực kỳ quan trọng. Mà cứ làm cờ quạng, làm tầm bậy tầm bạ không. Bởi vậy mới còn lạc như thương, vẫn còn ở đây như thương. Là may. May là còn ngồi ở đây. May còn có người nói là phải chọn người chứ đang hoang đi. Không cần tha lực. Họ tự lực, họ đâu cần tha lực làm gì. Họ đâu có phí sức, phí cái phước của họ đâu. Tại muốn tới cầu cái tha lực tốn rất nhiều phước. Đương nhiên. Yeah. Cái người mà có thượng căn là cái người là sẽ vãng sanh kiếp sau. Định nghĩa tôi là vậy đó. Quý vị mà vãng kiếp sau mà kiếp này mà không vãng sanh kiếp mà không đi kiếp này mà không đi được thêm phương cực lạc thì quý vị chết ngắt. Còn trong luân hồi là còn có thể bị đọa, còn có thể bị cản trở, không đi được. Cái chỗ an toàn duy nhất mình có thể có là bên tịnh độ thôi. Bởi vì tôi cái định nghĩa của tôi thượng căn là cái người mà tu để được vãng sanh. Nhất định tuyệt đối không có đợi. Cái người mà còn nói tu tịnh độ để vãng sanh á, cái người đó đối với tôi vẫn là hạ căn như thường. Tại sao? Kiếp này không đi được là ráng mà chịu. Đức Phật cũng bó tay thôi. Đâu có đi được. Đi được chứ, nhưng đều đợi còn lâu lắm mới đi. Giống như cái ông mà 80 tuổi đó. 80 tuổi đó, thì làm tiều phu đó, rồi biển cọp nó rượt á, leo lên niệm Phật, Phật cứu tôi một cái là hơn gọi là A Tăng kỳ kiếp sau mới là gặp được Phật mới được cứu. Trong cái thời gian đó cô tưởng tượng ông khổ đến chừng nào. Để cái này là mới là niệm Phật mới là A La Hán thôi, còn cái này vãng sanh còn khó hơn nữa. Thì kiếp này đó tôi nói nó hơi mơ hồ tí. Tôi nói là mình thượng căn mình đi ngay lập tức mình không có đợi nữa. Nó gọi là thượng căn. Còn không phải thượng căn là không biết chừng nào đi, là trước sau mình cũng đi thì cũng tốt rồi. Thì ráng mà chịu thôi. Thượng căn là cái người mà hiểu rằng cái sự cấp bách của đi ngay lập tức. Và tìm đủ hết tất cả mọi cách để mà đi ngay lập tức. Đầu tư mà đi ngay lập tức mới gọi là thượng căn. Còn cái người mà còn do dự á, còn nói tôi phải tính này tính nọ, tôi không chắc này tôi không chắc nọ, mấy người đó chưa phải là thượng căn, họ còn hạ căn. Tại sao vậy? Chưa đủ cái phước để mà hiểu được cái sự cấp bách của cần phải đi ngay lập tức. Thành phải luân hồi. Let me translate in Vietnamese to English for you. My definition of superior roots, okay, is that those people who understand the urgency of obtaining rebirth immediately, you do not want to revolve in the reincarnation wheel because you have zero control at all over your future. If you believe there's a future life, okay, it means you believe in reincarnation, that means that you want to have as much control as possible over your future. And the only real control you have over your future is rebirth to the Pure Land. Immediately. That's the only control you have. 我的定义就是这些上根的人，就是他们愿意
他们如果可以往生的话，他们要马上就可以往生西方极乐世界，他们愿意马上就去。如果你们相信轮回的话，那这些人他们就是不愿意，他们不愿意再轮回到下一个，再继续轮回，他们希望能够马上就可以往生。Because if you recite the Buddha's name, practice Pure Land, yes, you will obtain rebirth, but it's not for sure when. 因为你念佛，然后修净土呢，你是会得到往生，但是不知道是什么时候。That's why the superior root people realize that, and they say, my best bet is still to obtain rebirth immediately. I'm not willing to wait. 所以有上根的人，他知道说他不愿意等，他马上就要去。And that's why you want to invest into that future to make sure you obtain rebirth immediately. 所以你才要决定投资去保证说你一定可以往生。Okay, question, yes. Tôi thấy có cái trường hợp của người bà con thì phải nói là người thường cán khi họ biết được là vãng sanh tiền đồ thì họ tìm cách họ làm bất kỳ họ rất là khẩn trương để được từ vãng sanh này. Nhưng mà cái cách họ làm con xin hỏi thầy có đúng hay không? Bởi vì khi mà họ đóng cửa để là bỏ hết công ăn việc làm gì hết, đóng cửa lại chỉ cần niệm Phật mà thôi. Nhưng mà đời nội con hoặc là chồng nội hoặc là chồng ngoài đời họ cũng không có nhận điện thoại gì hết trơn, mà cũng hầu như là họ muốn dọn ra ngoài cái tiểu bang để đừng có ai quấy rầy gì hết, từ tu như vậy thì cứ thầy nhưng làm như vậy có được không thầy? He says he agrees that there's a person who also believes in the fact that, according to my definition, that there's the spirit root and that roots in that person wants to obtain rebirth immediately. So they quit their jobs, they shut down everything, and would not even receive phone calls from their own family, sons and children, and so on. And they only recite the Buddha's name to the point that they even want to move out of the state so that no one bothers them, and they recite the Buddha's name. So is that correct? 他问说，那依照你的定义的话，那这个人是不是马上就停止他的工作，然后不跟外界联络，然后一直念佛，然后甚至到愿意搬家，让没有人可以打扰他，一直念佛到他马上就可以往生。Is a superior root text? No. Why isn't it? Well, because you're making other people suffer so that you can practice, and making them unhappy, and also have a bad opinion of you, think you're crazy, that all you do is sit around and chant the Buddha's name, and you don't care about your own family or anything else at all, and give Buddhism a bad name, because everybody thinks the Buddhists are crazy, and probably won't succeed anyway, so there you go. What if they succeed? Huh? What if they succeed? Well, then he succeeded for himself, but what about all the unhappiness for everybody else that caused? So what? What do they care? They say they only want to obtain rebirth for themselves. What do they care? They succeed. Well, then that's not Mahayana, is it? Got a point. Okay, anyone else? Anyone else? Yes. Is that person capable to do that part of a single-minded without conclusion? I mean, if... That's it. You do it, what makes you think you're going to get there? So it's not superior roots. What guarantee do they have? Cái sai lầm họ là ở chỗ là họ làm như vậy, có người nào đã làm như vậy và thành công chưa? And they're not the only one, by the way. I have people
who come to the temple and say, okay, I only want to cultivate, so I'm going to go home, I'm going to quit my job, I'm going to recite the Buddha's name, I'm going to do the ceremony, morning ceremony, I get up at 5 or 4 in the morning, do the ceremony, evening, 6 o'clock, I do the evening ceremony, do it the same way as the city 10,000 Buddhas, okay? And that's all I want, to obtain rebirth. I'm retiring from the world. I'm reducing my distractions. Okay? You call them superior roots? I don't. What makes you think by doing that you can obtain rebirth this lifetime? Is it self-help or is it others' help? Please tell me. If it's self-help, what makes you think you obtain one mind unconfused? Samadhi. Right? Let me tell you, that one mind unconfused, forget it. Forget it. Not you. Maybe one today. But the rest of you, forget it. Zilch. You have zero chance. Let me tell you, okay? In no uncertain terms, except for one person today, the rest of you, forget it. Is it insulting enough? Huh? Is there anything you don't understand about? Forget it, huh? Is that difficult? Who are they to think they can make it? That couple, those people I tell you, that level is below your level. Period. Cái người này như vậy, cái nhóm này nó vô duyên lắm. Tại sao? Tại vì mình làm như vậy, cái gì làm cho quý vị nghĩ rằng có thể đắc được cái vãng sinh. Okay. Có hai đường thôi, tự lực và tha lực. Họ đóng cửa họ làm như vậy thì mình tự hỏi lại, họ làm như vậy, họ nghĩ họ chắc gì họ nhập vào được cái nhất tâm bất loạn. Cái định nó khó lắm, cực kỳ khó. Bà đã đi rồi. Không phải, thì bà đã đi rồi.所以法师的重点就是说，你们怎么知道你们这样做的话，你们可以成功？Phải rõ ràng, okay? You have to be clear about it. Is it self-help or others' help? 你们必须要很清楚的知道，你们是要走自助的这一条，还是他助的这一条。I have bad news that that group of the particular case, they're not going to make it. No two ways about it. Cái người mà tu như vậy, không xong nè, hư hết. Why do I say that? Because for them to reach one mind unconfused, they need help. Tại sao tôi nói cái người đó nó trật? Tại vì cái người đó muốn tu, muốn nhập được cái nhất tâm bất loạn, phải có người thầy mới nhập được. Sư说那一组这样子做的人，他们是没有办法达到没有办法成功的。他们要达到一心不乱是非常难的。Cái bà nói là bà được nhờ tha lực,
Tha lực có nhiều cái đường dây khác nhau lắm. Một trong những đường dây bà có là tha lực đó. Vậy là không phải là quyết định của bà. Vậy là bà đi vậy là không phải cái quyết định của bà. Bà không có định lực. Tôi không biết, tôi chỉ biết bà đi rồi thôi. Rồi con có gặp một cái bà nữa cũng đi mà bà thì không có tu hành gì hết trơn mà bà cũng biết ngày giờ hồi trước bà đi bà nói con cháu bà nói thôi ngày mai người ta đi cái bà đi. Bà cũng không có tu không có. Nên là bà đó tôi không biết, bà kia tôi biết. Okay, so what is this others help? Cái tha lực là sao? 而这个他助呢是怎么样呢？ What is it? Okay. What does it mean others help? What does it mean? $49 days. After the 49 days, also okay as well. It means the bottom line of others' help is this. You need to have the blessings. 所以说到底就是你必须要有这个福报，不管是49天或者是往生牌位。 No, it's about others' help. 他力。他力。自利他力。自利 is 以心不乱。他力 is that you need blessings. 他力就是你必须要有这个福报。 Cái tha lực có nghĩa là mình có phước, người ta tạo phước cho mình. Blessings are generated for you. Yes. 修福。 Blessings from cultivation. Okay, what about blessings from cultivation? Your own cultivation is not enough. That's why you don't make it. This is why it goes back to the point that when you do the others' help, you better make sure that the person who generate blessings for you can generate enough blessings in time, on time. Not in 1,000 years or 10,000 years or 10,000 kalpas. Right? Yes, you put a plaque there. Yes, you will have the blessings, but it's gonna take another, a few billion more years before you can use it to get your ticket. Does it make sense? There's no magic here. There's no magic. You want to purchase a ticket to go to Europe, which we plan to do next year, by the way. You must have the money. Okay? Period. Does it make sense? The reason Bob went is because he happened to be lucky. He has enough blessings to go. However it happened, we're not sure. But the point is that when it's time for him to make a choice, it's available because he has the blessings to be able to afford that ticket. Period. If you don't have enough blessings, then you can't go. Does it make sense? There's no magic. How else is it going to happen? It's all blessings. So the others' help is basically someone has to generate blessings for you to go, for you to afford it, to qualify for it. 所以他力基本上就是说，别人要帮你修福，让你有足够的福可以去。Ok, nghe rõ ràng không? Cái tha lực là cái phước thôi. Cái phước là sao? Tại mình cái muốn đi phải có phước.
Không đủ phước thì đi không được thôi. Thành lúc mà tha lực phải cẩn thận, là phải chọn cái tha lực, cái người nào mà làm tha lực như mình có đủ sức hay là không đủ sức. Không đủ sức thì ráng mà chịu. Chọn người trật thì ráng mà chịu. Nó không biết được. Tôi không biết được. Vì cái hên xui mà rủi sao biết được. Để nhiều khi mình biết làm sao. Hả? Tôi không biết trả lời sao. Tôi nói không biết rồi cô nói thầy biết. Tôi nói tôi không biết, thầy cũng biết. Xong tôi biết tôi trả lời sao mà thuyết phục được cho cô là tôi không biết nữa. Tôi cũng chịu thôi. Cô muốn tin sao cũng được. Okay, does it make sense? All right, any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Nó vòng mà không vòng. Nó vòng mà cũng là không vòng nữa. Đúng rồi. Điều ngoài là cái đó là cái phương tiện để mà bớt cái vòng. Thành vòng nhưng đều nó có cái hiệu quả của cái vòng. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. Con cũng có cái trường hợp như của cô này, nhưng mà khi mà nghĩ đến vẫn không con không có đủ không có hiệu lực gì hết. Cái đó là vọng tưởng. Okay. Next question. Kính bạch thầy, bây giờ niệm đó mà thầy dạy nó trở về đó, chú trọng ngay cái đơn điền là mình đã trở về mình, rồi một cái niệm mà mình ngó cái tưởng học mình quá tưởng vậy là cái đó hai cái nó là giống nhau không? Nó khai ra cái kia là không? Mình quán tưởng đó, cái tượng Phật. Còn một cái thì thầy nói là chú tâm vào cái đơn điền. Thì giữa hai cái đó thì con thấy cái đơn điền đó thì nó nằm về ở trên cái bản thân của mình. Như vậy thì cái phần kia đó với cái phần quán một cái tượng Phật bên ngoài với cái chú tâm vào đơn điền thì hai cái nào nó có thể là vọng? Chả cái nào vòng hết. Chả cái nào vòng hết. Không có vọng hết.
Muốn để cái tượng Phật thay vì để ngoài để nó đăng điền cũng được nữa. Cái quán nó ngay đăng điền mình, nó nằm ngay đăng điền mình cũng như vậy luôn. Mấy người quán tôi dạy người ta quán đăng điền luôn, tôi để cái tượng Phật ngay đăng điền luôn. Mình quán tức là mình tưởng vậy đó, là nó cũng không có vọng hết. Cái pháp nó như vậy. Như thay vì quán nhìn cái tượng nó ngoài, tôi quán cái tượng ngay trong đăng điền của tôi. Tôi không bao giờ rời đăng điền hết. Họ thua, nếu họ quán cái tượng ở ngoài họ còn thua mình một nửa bước. Tức là thầy, cái người mà thượng căn đó, niệm hoài, nó nhất tâm là có một tâm thôi, thầy tập niệm nhất tâm bất loạn, rồi nó đi đến cái vô niệm nữa. Cái vô niệm đó tức là cái người này đó, không có niệm mà niệm như vậy đó, thì cái kia đó là thượng căn đó, hay sao đó thầy? Nó là thượng phẩm. Thượng phẩm. Thượng căn là còn thấp. Thượng phẩm cao lắm. Tôi chỉ nói cái thượng căn này, quý vị nhớ rằng á, là cái người mà tu pháp tịnh độ mình phải nghe cho rõ ràng khi mà nói chuyện á. Hỏi tôi tu pháp làm tu tịnh độ làm cái gì thì người nói tôi tu để vãng sanh. Biết người đó là gì? Không phải là thượng căn. Tôi rõ ràng lắm. Còn người nào mà nói là tôi tịnh độ làm gì, nó là con muốn tịnh độ để mà con vãng sanh kiếp này á, có đó là thượng căn. Bởi vậy tại sao? Bởi cái nhóm San Jose tôi mới thích như vậy. Tụi nó là tụi thượng căn. Nó mang kia này, tụi nó khôn lắm, rất là khôn. Có cái sự cấp bách ở trong đó. Nhưng mà là tạm gọi là nó có thể là thượng căn đi. Chọn người trật cũng là chết nữa. Nhưng mà có khi nói như vậy mà không có làm được như vậy rồi làm sao? Thì nội trong 6-7 người, 7-8 người đó thì 10 người là được rồi. Là quá trời rồi. Một người rồi. Còn 9 người nữa. 9 người nữa xong là mình xong chứ. Hiểu không? Người ta muốn là một chuyện chứ còn cái vẫn chưa gọi là thượng căn lắm. Mà tại sao? Tại vì chưa biết chọn. Chưa biết chọn chưa phải là thượng căn. Rồi sao biết chọn bây giờ? Hả? Sao biết chọn bây giờ? Không ra chịu hỏi tôi nói tôi hỏi cái dùm cho quý vị. Sao mà chọn bây giờ? Sao mà chọn người giúp bây giờ? Sao chọn bây giờ? Tha lực phải chọn cái gì? Thì sao mình chọn cho đúng? So the question is very important because they keep on asking, people beating around the bush and asking the right questions. So now you have the others help. Tali is that someone has a generate blessing. So how are you going to select that person? How? 所以你要靠别人帮你，那你要怎么去选择那个人呢？ How? Yes. Have to have the blessings to meet the right person. That's right. 因为你要有那个福报可以遇到这个人。 It's not by chance, folks. It's not by chance you meet that person. You have a lot of blessings. No two ways about it. 不是。 It is a privileged club. A club for the privileged. Period. 不是偶然的。 Đâu phải chuyện ngẫu nhiên đâu. Quý vị gặp được cái người đó là tại vì quý vị có phước mới gặp được, cái đâu phải chuyện khơi khơi mới gặp được. Cứ ngồi đó tưởng tượng là tôi là ngon lành, tôi là này, tôi là nọ thì đi vãng sanh đi, tôi coi. Nếu mà ngon lành như vậy tại sao vẫn còn ở đây? I ask you, all of you, if you are so hard, how come you still here today? Huh? Why are you so special? You think you're so special? Why are you still here today?
nào quả nấy, mà cái người cực ác như vậy mà vẫn được đi dẫn sanh, thì giống như họ có nói với con, giống như ở bên Thiên Chúa cứ đi lợi làm ác rồi cứ đi lợi xưng tội với cha hết tội, họ nói như thế đó. Tôi trả lời giống như Thiên Chúa, tôi không cần nói trả lời Phật giáo, tôi nói trả lời Thiên Chúa nghe này, ok? Bây giờ tôi làm ác, tôi tới xin lỗi cha, ông cha nói ok, con về con niệm Alleluia 10 lần, xong rồi ăn chay mỗi ngày thứ 6 ăn chay trong 1 tháng nữa, xong cha xóa tội cho người đó hết tội sao? Hết tội đó, là sao? Vậy là cái người đó về nó tự lực rồi, nó cũng có tự lực. Nó tha lực sao tự lực được? Ông cha không cho mà, người tư cách gì mà làm được? Cái bên Công giáo, cô không biết bên Công giáo biết bao nhiêu người có sức làm như vậy, nhiều lắm. Họ A La Hán hết. Tới giờ dạng là ông cha. Thì sao cô biết được? Tại sao? Biết tại sao? Tại mấy ông cha, mấy người đó, ông cha nó nợ mấy cái người đó, phải tới cứu người ta. Từ nghe có hiểu không? Bởi vậy bên Phật giáo phải qua bên Công giáo cứu người ta. Tại sao mình nợ người ta? Bây giờ nó lỡ theo Công giáo mà chẳng có cứu nữa, sao bây giờ? Nợ là nợ thôi, nợ mình phải trả thôi, đâu có đòi được. Nó nói mày phải Phật giáo tôi mới cứu, đâu có được đâu. Người ta nợ, người ta chủ nợ mình tới mình trả người ta thôi chứ. Ta đòi gì mình trả đấy. Qua kia mình cứu người ta. Qua cứu. Phật giáo mình cái đầy hết đó. A-la-hán mình cái đầy hết đó. Thành ra đừng khi thường về người Công giáo. Người Công giáo nó có cái hiệu nghiệm, có cái linh ứng đó. Tại sao? Tại mình qua mấy cái mình giúp người ta. Chứ còn mấy bên trời tư cách cho mà giúp nổi. Mấy ông trời mà làm sao mà cứu mạng người đó. Tư cách cho mà cứu. Chứ còn nghĩa là sao? Mình nâng nợ người ta phải chạy để trả chứ. Đâu có phân biệt. Hay không? Phật giáo nó rộng như vậy đó. Đó là vậy mà tụi bay theo tà ma ngoại đạo tao không giúp không? Vẫn giúp như thế. Nhưng tụi bay lỡ mình theo tà ma ngoại đạo chỉ giúp được theo cái đường tà ma ngoại đạo thì giúp bên Phật giáo không được. Ráng mà chịu. Rõ ràng đó chưa? Nợ là nợ thôi nghe chưa? Quý vị tới cúng một cái người đó, cúng một cái người thầy đó, người cô đó, một cái đồi đó là họ nợ quý vị. Là sau này họ phải kiếm quý vị họ trả. Nó dễ sợ như vậy đó. Không chạy đâu được hết đó. Thành đừng có dạy tới cúng tầm bậy tầm bạ. Cúng người ta tới trả. Ta chỉ trả mình đi qua công giáo ta trả thôi chứ còn. Đó là tại vì cúng tầm bậy. Bây giờ cô tới cúng bên ông cha bên kia Đức, bây giờ cô tới rất nhiều người tới cúng Đức Giáo Hoàng. Cái lão đó phải đi kiếm mấy người đó trả hết. Đi trả. Mà trả sao? Trả dễ lắm. Tại sao? Nó chỉ đòi để làm thượng đế thôi. Mình tới mình trả thượng đế là mình xong chuyện. Dễ lắm. Chuyện đó rất là dễ. Mình không trả như thương chứ đâu sao đâu. Nó chỉ đòi chừng đó thì mình trả chừng đó thôi. Tội mình trả hơn chỉ làm như mệt. Con thấy ở bên Công giáo đó, họ làm phước thiện đó là có cái tâm rất là thiện. Họ phát khởi như là cha cha cái xe hồi ở Việt Nam cái cha cha. Ông nó là Bồ Tát. Đừng có lộn sang ngồi. Cái loại là loại Phật giáo chứ không phải là Công giáo. Cô không hiểu gì hết. Mấy người đó là Bồ Tát, tâm Bồ Tát. Không cách nào mà người tầm thường được.
Không bao giờ có những cái hành đó. Bên Công giáo có rất nhiều người có cái hành như vậy, họ là Bồ Tát, chứ không phải là Công giáo đâu. Họ còn hơn Phật giáo nữa mà, còn hơn tiểu thừa nữa mà sao mà không khinh thường người ta được. Ông A-la-hán chỉ lo cho thân ông thôi, còn mấy ông này là ông xả thân, ông không làm gì hết đó. Mà để cứu cho hết người cùi, cho người phong, người hủi, rồi người nghèo, người khó, người đói, người giết cha, người giết mẹ, nó tới ông cứu hết. Cái đâu phải là người thường đâu. Cái tâm đâu phải là tâm thường, tâm là tâm Bồ Tát. Không cách nào người thường có cái tâm được như vậy hết đó. Vô lý. Không cách nào nó được hết. Thành cái Phật giáo, cái bên Công giáo có nhiều người bên cái toàn là trình độ rất là cao. Bồ Tát hết. Anyway, thôi đừng nói nhiều quá, đừng có lộn xộn. Okay. Enough for the Vietnamese stuff. She will never stop. Okay, so let me close by saying it's 2:30 already. Let me close by telling you that, remember, I remind you, okay? Remember I told you about the San Jose people, the 60 and 80 people of them? I call them near superior roots because all of them aspire for rebirth this lifetime. 法师说，在San Jose那一个团体的人，法师说他们很靠近这个上根，因为他们很接近这个上根，因为他们。And the reason I look them highly is because they went to the CTTP for 7 years to learn the Pure Land Dharma from them. 因为他们要往生西方极乐世界，那为什么呢？为什么很看重他们？是因为他们去这个万佛城。Cái nhóm mà San Jose, cái nhóm San Jose phải nhóm thường đâu. Họ tổ chức đi tới Vạn Mật Thành 7 năm liên tiếp để tới học cái pháp đó. Tức tâm đi cầu pháp. Therefore, they are seeking the Dharma here. Mindset. Okay, they're not normal people. 所以他们是在寻找这个往生的法门的人。Okay. 不是像一般人一样。They showed you that they have a lot of blessings. Có phước mới có cái tâm đi kiếm pháp. 这就告诉你们，他们的福报非常大。It clicks when you have the blessing. You hear the Dharma. It clicks inside. 因为当你有这个福报的时候，当你听到法的时候，你就会 click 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 有这个连结的。Quý vị có phước á, nghe cái pháp á, nghe cái đại pháp á, trong tâm thấy nó đúng ngay lập tức. Hằng Sure puts it as it has a true ring to it. I love it when he says that because it's so true to me personally. It just feels right. 就是那个感觉是对的。Khi quý vị có phước nghe cái chánh pháp một cái, trong tâm mình bỗng nhiên nghe nó giống như cái âm thanh nó có những dao động, nó trúng gì ở trong. Nó đồng tuốt vào trong sâu của mình, trong cái thâm tâm ở đâu rất là sâu. Nó nói cái này đúng, cái này đúng, cái này đúng. Mình có thể tin được. It cannot be faked. Cái mà rung động đó nó không thể nào giả được hết đó. Ok? Đó là thầy thật dạy tôi như vậy đó. Anyone had that experience before? It feels right. That's all you know. So when you hear it again, it feels right again. It ain't going to be one time. It's going to keep on hearing it. It's going to be feeling right and right and right and right every time you hear it. Okay? That's how I say people. Cái nhóm nó như vậy đó. 所以那票人就是这样子的。And that's why they went to the CTTB for 7 years. Tại họ tới chịu vạn Phật họ tu 7 năm trời liên tiếp. Okay? When we went to San Jose, they say, yeah, this is the Dharma we want. Thằng khi mình tới San Jose một cái, lần đầu tiên mình tới, họ nói cái pháp này là pháp mình muốn tu. Cái nhóm nó như vậy đó.
所以他们才 They have 去 a 了 lot of 曼谷 blessings. 城7年，然后当我们去的时候，他们就觉得说，对，这就是我们想要的法门。Questions? The point here is that if you want to take advantage of the other's help, you better plant the right kind of blessings yourself. 所以重点就是，你如果想要这个他住的这个，你最好要种下对的福报。Ta nói nếu như quý vị muốn dùng đi cái đường tha lực á, thì phải biết chọn cái chỗ để mà trồng cái phước của mình. Trồng trật thì ráng mà chịu. If you choose the wrong places, tough luck. 如果你选错地方的话，就 Okay. 糟糕 tough luck, right? 什么？怎么说？ Okay. Okay, any questions? Plant your blessings. That's my closing statement. Plant your blessings right. Then you obtain rebirth. Cái vị trồng phước đúng sẽ được vãng sanh kiếp này, trồng phước trật ráng mà chịu. So up to you. Okay? Questions? No one wants to ask a question anymore. What if? Yes? So you need to plan the right way, right? Yes. But if you don't have enough blessing to know how to plan the right Yes. way, then you are Then what? If you don't know, do you? See, no one asked me the right questions. You don't know. You have no way of knowing how do you plan the right blessings. Right? You want me to close right now or you want me to continue? How do you plan the right blessings? Thank you. Okay. How do you plan the right blessings? 所以接下来问题是，那你要怎么种对的福呢？ How do you plan the right blessings? You don't know. You don't know. You keep on planting like crazy. You plant like crazy. You says, I want to plant blessings of rebirth. So where can I go? Where can I go? You look everywhere you plant. Whatever you find it feels right, go plant blessings. Keep on planting and planting and planting. You want to have more than you need. That's the attitude. Don't say, let me see how much do I need. Well, let me see. How about 5? Maybe 6. Yeah. I'm not sure. You don't know. Therefore, you plant like crazy. Why? Tell me something more worthwhile than that. Tell me. What other investments can you make that can give you better ROI? Does it make sense? You keep on planting like crazy. Don't tell me I want to plant enough. I'm not sure. Let's see. I have 5 more years. What's the hurry? If you think like that, you're not superior roots. The superior roots people, they plant blessings or rebirth like crazy. They don't stop. Because you never know when they're going to mature. Does it make sense? You say, let me see, I need to worry about, maybe I have another 20 years. Therefore, I need to save a few $100,000 and maybe put in $2,000 for my rebirth. What do you think is going to happen to your rebirth? It ain't going to happen. Why? You're not planting enough blessings. It's all your own doing. It's no one else's fault. You keep on planting. Okay? Yes? There's another slight aspect to it, that you never know what the future is going to be, and whatever blessings that you have planted, whatever they are, whenever they come due, they're bound to come in handy.
Yeah. no matter what the situation is. Yes. Nghe không? Thì cái vấn đề là mình mà không chắc á, mình không có biết, mình không biết trồng chỗ nào hết á, thành mình cứ trồng thôi, mình cứ có cơ hội mình cứ trồng cái đã, cứ trồng hoài à. Ok? Trồng cái chỗ nào? Trồng mấy chỗ đại thừa đó, tới mà trồng. Tiểu thừa đừng có trồng, đừng có phí cái của mình trồng tiểu thừa là dại. Tịnh độ là đại thừa không có gì tiểu thừa trồng, tới chùa tiểu thừa mà trồng tịnh độ là dại, quá dại đấy. Ok? Trồng cái trồng hoài, cứ có cơ hội cứ trồng thì mình biết là bao giờ đủ ấy. Đừng nghĩ là mình trồng vừa đủ thì mình vừa đi, mình đâu biết chừng nào nó chín, sao không biết chừng nào nó đủ được. Mình cứ trồng hoài. Đừng có nói là tôi đã trồng là ngày đêm tôi trồng đã một thời gian cả gần 1 năm rồi, đã đủ rồi thôi, chắc là quá đầy đủ rồi thôi, mình đi vui chơi chỗ khác, ráng mà chịu. Cứ trồng hoài thôi. Không phải trồng hoài không là vấn đề vãng sanh không, mà nó tăng cái phẩm vị của mình nữa. Mình càng có nhiều phước, cái phẩm mình càng cao nữa. Thành mình cứ trồng hoài, đừng có dại. Ok? Yes, go ahead and translate. 所以答案就是说你并不知道要怎么样种福，所以重点就是你要不停不断疯狂的种福。然后因为你不知道他们什么时候会这些种子会成熟。Okay, any questions? Ai thắc mắc gì khác không? Okay. Okay, then we can stop here you like. Yes. Sure. Không, mình sắp chuyện sau. Cái đó là mình nói chuyện sau đi. Cái đó cô làm cho trật rồi. Mình phải chia việc ra là cần gian như chùi bàn, chùi tường, chùi cửa sổ, quét sân này nọ, mình chia ra rõ ràng như vậy. Xong rồi ai muốn tới mà cái công việc chưa làm, mình cho người ta làm chuyện đó. Chứ còn thì nó nói trước, tại vì người ta mỗi tuần nó mỗi đổi. Thành ra cô làm gì trật rồi. Mình phải chia công tác ra. Xong cái chuyện nó chưa làm thì cho người ta làm. Chuyện làm rồi thì khỏi. Nó đổi đều. Ok. Mình có cái chương trình công tác này. Ok. Phải có đi bụi chẳng hạn như mấy cái vụ tôi đánh chuông này, tôi ngồi thiền tôi nhìn toàn cái bụi, cái vành nó toàn là bụi không à. Cái đó nó thiếu cái trang nghiêm của cái Phật điện, tôi làm lơ thôi. Bây giờ có người muốn thì bắt đầu mình sắp xếp câu chuyện để người ta làm cái chuyện đó. Okay. Yes, you hỏi sao? Ok, câu hỏi như vậy là nó có ý nghĩa là trường hợp bây giờ quý vị đã có đủ phước rồi, quý vị nghe được cái pháp này, lo đi trồng phước đi. Còn những cái người khác mà không đủ phước mà nghe pháp làm sao bây giờ? Đúng không? Câu hỏi ý như vậy đúng không? So the question she has is, I paraphrase for her, is that, okay, so today we heard about this Dharma called the Others Help, where we're supposed to plant blessings like crazy. Okay? Especially with Mahayana and Pure Land places. What about the people who do not have enough blessings know about this? What can be done? 所以他的问题是说，我们今天听到这个他立的这个法门，那我们必须要种福，种这个大乘佛教的福。那些没有办法听到这个法门的人怎么办？
what I recommend is that you know a lot more than the average people. So, for example, when you talk about rebirth dharmas, okay, you know a lot more than a lot of monks and nuns, by the way. So if you're interested in comparing, you should talk to the monks and nuns and the other people and see the extent of their understanding. Your understanding is very detailed, a lot more detailed, even more so than the DRBA disciples. You know that? You're a lot more informed than the Chin generation or the Go generation even. My master never elaborated on this Dharma to this level. So you know a lot more, you have a lot more details. So you can help others by listening to their sources and to have a gauge of the extent of the other's help. See what I mean? Does it make sense to you? You're very powerful. You're armed with information that's not available yet. That's why I plan to write another booklet. After the Amitabha Sutra and Earth Store Sutra, I need to write a booklet in simple terms like this. Okay? That will explain more about the Pure Land Dharma doors to help people resolve a lot of their questions and doubts. Okay? And so you are able to help them, convince them. You don't need to convince them anything. Just to tell them, is this a good source or is it a bad source? That's tremendously helpful already. If people say, okay, you go to a temple and they do a rebirth dharma, you look at them, so what is this rebirth dharma about? Or they say, you recite the Buddha's name, then you obtain rebirth. And then what? That's it? Then you know, then the chances are not very good. Make sense? Because you have a lot more information than anyone else, and most people have. So you're able to help the people who do not know any better to gauge it. At least not turn to those places where they're not going to be able to help, because I can't tell you. I won't. I only give you information, you have to decide for yourself. Make sense?法师的意思就是说，因为我们知道很多的，我们已经知道很多细节了，所以说我们可以听外面的人是怎么样来解释这个净土的法门。But how do you help them? 然后 If you go to the temple and they tell you recite the Buddha's name, you obtain rebirth. 所以说你就会知道说 Then you say what else? 你去其他的 Go on. 你去其他的庙 You ask someone for information. Okay? If they cannot provide you with the information, same thing. You should not be afraid to ask. You go and people say, oh, no, don't ask questions because you're asking stupid questions. There's no stupid questions. Only stupid answers. Depends on who you ask, of course. 所以说你去比如说你去别的庙，然后你问他们净土法门，如果他们只是给你说哦你念佛就可以往生西方极乐世界，那你就可以問更多的這些細節，那你就知道說你就可以做一個比較。 Quý vị biết nhiều hơn người thường về cái pháp môn tịnh độ. Ngay những cái đệ tử đời thân đó, với đời quả đó chưa chắc biết bằng quý vị đâu. Tại Ngài Tuyên Quang không có giảng như vậy. Thành ra cái việc có thể giúp những cái người mà mình không biết, người quen của mình đó, hỏi người ta, nói người ta là bây giờ có người thân chết vào cái chùa đó,
làm cái pháp vãng sanh thì mình có quyền mình hỏi đó. Dạ thưa thầy, thưa cô, pháp vãng sanh là sao? Tại sao mình làm cái này mà sao làm cái nọ? Người ta phải giảng cho cái vị nghe chứ. Những cái giảng cho đàng hoàng á, mà có lý á, thì nhiều khi vị trở lại nói thầy cái chỗ đó tốt lắm, thầy tới thầy trồng phước ở đó. Ok. Còn nếu họ giảng nói khơi nó thì trước giờ hòa thượng làm như vậy, thượng tọa làm như vậy, sư cô là sư bà làm như vậy, thì chúng tôi cũng làm như vậy, thì niệm Phật thì vãng sanh chứ gì đâu. Thì mình nghe như vậy mình biết là nó hơi thiếu. Thì mình có thể khuyên người ta nói là nên kiếm cái chỗ khác. Có thể nên cái chuyện đại sự mình phải tới hỏi ý kiến cái chỗ khác nữa. Giống như quý vị lúc mà bệnh đó, lúc mà trước khi giải phẫu, không phải quý vị muốn hỏi 2-3 người bác sĩ khác nhau mới được cái định giải phẫu chứ. Muốn như khơi giải phẫu đâu có được. Phải không Quang Ngân? Đâu có dài như vậy. Nếu cái vị thiệt sự mà họ thiệt sự cứ hỏi thì họ ngược lại, hoặc là cái vị có thiệt sự muốn vãng sanh là không. Thiệt sự muốn vãng sanh thì hỏi cho rõ ràng cái pháp vãng sanh của cái chùa này ra sao, tại sao có chuyện vãng sanh như vậy, có khuyên hỏi đó. Nếu mà người ta nói đừng có hỏi, tại vì hỏi như vậy phạm thượng thì cái chỗ đó chắc chắn là làm không được đó. Chắc chắn là làm không được đó. Ok. Anh khuyến khích người ta là hỏi cho tường tận để mà rõ cái chỗ là cái chỗ đó mình có thể nương tựa tha lực người ta là không chứ. Nhưng mình có đủ nhắm mắt mà gì đó làm càng được, đúng không? Chứ khơi cứ nói thì đưa tiền cho tôi làm cho xong rồi vãng sanh cái gì đâu. Tôi là làm biết bao nhiêu ngàn người, biết bao nhiêu trăm người rồi. Đâu có nghĩa là vãng sanh đâu. Phần lớn đều không vãng sanh được hết. Thầm giúp người ta bằng cách là mình hỏi, người ta không hiểu thì mình tới mình hỏi, mình tới nói cái chuyện thắc mắc cái chuyện vãng sanh ra sao, tại sao cái chuyện vãng sanh như vậy, mình có quyền hỏi nhé. Người ta trả lời không được, mình biết là cái đường này là cái từ lực là không xong mà tha lực cũng không xong rồi. Mình có thể khuyên người ta là nên nghe nên hỏi ý kiến người khác, nên hỏi một cái cách nhìn khác về cái trình độ. Ok. Does it make sense? Okay. So finally, what if they say no, just leave me alone. I'm pretty sure I know what I'm doing. You know, you are the one who's confused. You follow this small time. Yeah. What can you do? 所以说，如果对方跟你说，对方表现的就是说，我知道，我懂我在做什么，是你不懂的话，那你要怎么办？ Bây giờ cuối cùng, khía cạnh cuối cùng, người ta nói mình nói như vậy, ta đừng làm phiền tôi biết rồi, cái chuyện vãng sanh là tôi tin tưởng cái người này hết sợ, chắc chắn là vãng sanh được rồi. Mình làm gì bây giờ? Drop it. Say good luck. Sayonara. I see you in the house. Tôi không biết. Sao hỏi tôi mấy chuyện người khác mà tôi biết được. What else can you do? You give them your blessings. This is why you plan blessings. You can give them away yourself. 所以说，你可以给他们你的福，这就是为什么你自己要种福。Make sense? Mình giúp cái nào, mình lấy cái phước của mình cho người ta. For example, tại sao tôi nói như vậy? Because, why do I say that? Because this temple has two old women, nuns, who go out there and give the blessings like crazy left and right.
I don't know they have enough blessings for themselves. It's not for sure. But I know they like to give them out. And then they turn around. They turn around and say, go. And they don't realize they use up a lot of the blessings when they do that. Every time they do that, they use the blessings. They don't realize it. That's why I need to remind them today. Every time I say, go see him, it's your blessings, not mine. Does it make sense to you? It has to come from somewhere. Nothing is ever for free, my friends. Nothing is for free. How come your late husband got reborn? It's not his blessings. Who gave it to him? Ever wondered about that? What made him deserve? The question earlier is, how come you can be creating offenses all your entire life, and all of a sudden you go and you go and get a 49-day dharma and you obtain rebirth? How is it? How it sounds unfair to me. I say, no, it's nothing unfair about it. It's your blessings. The blessing has to come from somewhere. Does it make sense? If they don't get it, you have to give it to them. Don't sit there and wait for them to wake up, because they will not. Yes? Oh. And then she wants us, what did he talk about? 所以法师就是说，你要把你可以把你的福报给他们，因为法师说，像在这个道场里面有2个年长的比丘尼，一天到晚在外面布施他们的福报这样子。那法師就是說，如果這些人不懂的話，那你就只有幫助他們，用這種方式幫助他們，然後就是用你的福報。Tại sao tôi nói như vậy? Dạ, quý vị nghe nói như vậy, tại vì tôi biết ở chùa này có 2 cái bà già lẩm cẩm, ra chuyên môn là cái đem phước mình phung phí ngoài thế gian. Người biết cái nào? Đừng làm vãng sanh. Tới hỏi ông kia ông vãng sanh, mỗi lần mà chỉ người ta tới tôi một cái như vậy là lỗ đầu, là phước nó hết. Cẩn thận cái chuyện đó. Vãng sanh cần rất nhiều phước. Quý vị mà có đủ thừa, có quyền cho người khác, thiếu ráng mà chịu. Okay, any questions? Yes. So if you refer to a temple, they can do that. And let's say if I refer somebody to the right temple, and my blessing. You're giving part of it, yes. Yeah, part of it. Yes. Yeah. It's your blessings. And only that, when you refer to the temple and you part of the equation, part of the dharma. So if the past creditors can come and make a claim against you as well. Does it make sense? Because you're meddling. There's no magic here. There's cause and effect. You're meddling, you have to pay the price, one way or the other. Okay? Yes, Amy, we're still waiting for you. 对不起。所以他的问题就是说，当你介绍人家到这个道场来，就是你做这个介绍人的话，所以你其实是在用掉一部分你的福报。法师就说，对你因为你是这个，你算是有一点在介入这件事情，所以他的这个冤亲债主呢，如果想的话，也是可以来找你。
But the one thing you don't have to worry about is that when you refer them to me, I make sure you're protected. So I don't want to scare you. But in general, it may not be the case. If you refer, let's say you refer them to the RBA, for example, you may not be protected. 所以法师说，只是要告诉你们说，不是要吓你们。如果你 Meddling has a price. Someone has to pay the price. Period. Okay? It's cause and effect. Someone has to pay the price. All right. Còn thắc mắc gì nữa không? Yes. No, we don't need. Yes. Tại sao? Không, nó không mất phước. Không mất phước. Hoàn toàn không mất phước. Mình cần thêm phước nữa. Cái phước này là phước vừa giúp cho mình, phước giúp cho người ta nữa. Cái phước giúp người ta bản tranh quan trọng lắm. Mà thì khi vị nghe, đối với tôi nó quan trọng hơn phước giúp cho mình. Nên đừng có sợ. Sợ là tôi muốn hù mấy cái mù già cho mù bắt đầu sợ ấy, cứ đi tha rác về chùa tôi không thích thôi. Okay, other questions? Okay, we stop here. It's 3 o'clock. It's exactly half an hour overtime. Hey, you're doing well. You're not getting up on the chair anymore. That means the pain might be not as bad as last week. It's progress. Okay, very good. Thank you. Page 38, please. Trang 38. May these merits and virtues adorn the Buddha's Pure Land, leaving the 4 kinds of kindness above, aiding the 3-fold paths below. May those who see and hear all bring forth a Bodhi mind. And when retribution body is done, be all born a land of utmost bliss.